Tiên tri Ryo Tatsuki ứng nghiệm. Hiểm họa thực sự đang đến trong tháng 7 năm 2025 mà đó chính là thế giới mà chúng ta đang sống có thực sự bình yên, hay đó chỉ là lớp vỏ mỏng manh che giấu một cơn bão dữ dội đang trực chờ bùng nổ. Nhân loại xưa nay luôn phải hứng chịu những thảm họa bất ngờ, chiến tranh, thiên tai, dịch bệnh, tất cả đều đến vào thời điểm mà không ai ngờ tới. Nhưng liệu có phải mọi biến cố đều hoàn toàn ngẫu nhiên? Hay đã có những tín hiệu cảnh báo từ trước mà con người chúng ta phớt lờ? Những lời tiên tri từ bao đời nay vẫn luôn là một bí ẩn. Chúng là lời cảnh tỉnh giúp con người tránh khỏi tai họa. Hay chỉ là những lời sấm truyền vô nghĩa, bị vùi lấp trong dòng chảy của thời gian? Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Năm 1999, tác giả Ryo Tatsuki xuất bản cuốn sách Tương lai mà tôi thấy ghi lại những hình ảnh xuất hiện trong giấc mơ của bà. Khi ấy, ít ai để ý đến những dòng chữ tưởng chừng như vô nghĩa. Nhưng hơn một thập kỷ sau, cả thế giới bàng hoàng khi thảm họa động đất, sóng thần Nhật Bản vào tháng 3 năm 2011 xảy ra đúng như lời tiên tri rợn người. Thảm họa lớn đến vào tháng 3 năm 2011. Song, điều đáng sợ hơn vẫn còn ở phía trước. Trong lần tái bản năm 2021, Tatsuki tiếp tục cảnh báo về một thảm họa chưa từng có tiền lệ. Dự báo sẽ xảy ra vào tháng 7 năm 2025. Theo lời bà, một cơn siêu sóng thần khổng lồ sẽ trỗi dậy từ vùng biển giữa Nhật Bản và Philippines với những cột nước cao gấp 3 lần so với trận sóng thần năm 2011. Quét sạch mọi thứ trên đường đi. Một dấu hiệu của cơn giận dữ cuối cùng từ thiên nhiên. Chúng ta đang đứng trước một bước ngoặt lịch sử. Hay đây chỉ là một lời tiên đoán bị bỏ quên? Năm 2025 sẽ mang đến điều gì cho nhân loại? Hãy cùng khám phá trước khi quá muộn. Ngày 2 tháng 12 năm 1954, tại tỉnh Kanagawa, Nhật Bản, tác giả cất tiếng khóc chào đời. Không ai biết tên thật của bà là gì, và có lẽ cũng chẳng ai biết bà thực sự là ai. Cả thế giới chỉ biết đến bà với cái tên Tatsuki Ryo, một họa sĩ truyện tranh bí ẩn, là tác giả của cuốn sách khiến nhân loại rùng mình, Tương lai mà tôi thấy. Cuốn sách xuất bản năm 1999, nhưng điều khiến nó trở thành huyền thoại không phải là những nét vẽ, mà là những tiên đoán rợn người ẩn chứa bên trong. Tatsuki Ryo luôn giữ kín danh tính thật. Như thể ngay từ đầu, bà đã biết mình không thuộc về thế giới của những người vẽ truyện tranh. Bà sống ẩn dật, không công khai hình ảnh, cho đến năm 2021, khi bà bất ngờ tiết lộ một bức ảnh chụp mình năm 29 tuổi, như một dấu hiệu kỳ lạ, báo trước điều gì đó còn lớn lao hơn. Điều kỳ lạ nhất không nằm ở bút danh, mà ở khả năng nhìn thấy tương lai của bà. Tatsuki Ryo chưa từng tự nhận mình có sức mạnh thống linh hay kết nối về thế giới vô hình. Nhưng từ nhỏ, bà đã liên tục có những giấc mơ về những điều chưa từng xảy ra. Mọi thứ bắt đầu vào năm bà 9 tuổi, khi bà trở thành học sinh mới trong lớp và bị bạn bè tẩy chay. Những ngày tháng cô đơn ấy khiến bà chìm trong những suy nghĩ kỳ quặc. Tại sao tôi lại là tôi? Nếu tôi không phải là tôi, thì tôi sẽ là ai? Tại sao tôi lại tồn tại? Và cứ như thế, trong một khoảnh khắc, bà cảm thấy ý thức mình rời khỏi cơ thể, trôi nổi giữa vũ trụ rộng lớn. Khi bà nhìn xuống, cơ thể mình vẫn nằm đó, nhỏ bé và vô định. Nhưng ngay lúc ấy, bà cảm nhận được một sức mạnh kỳ lạ bùa vây cơ thể của mình, một sự hiện diện không thuộc về thế giới này. Bà ngước lên, thấy một ông lão, khoác áo trắng trắng, gương mặt hiền từ, nhưng đầy uy nghiêm. Không hiểu vì sao, khoảnh khắc đó khiến bà bật khóc không kiểm soát, như thế vừa tìm lại được thứ gì đó mà bà đã đánh mất từ lâu. Một cảm giác ấm áp và linh thiêng tràn ngập trong bà, và bà tin rằng ông lão ấy chính là đấng tạo hóa. Những giấc mơ về tương lai bắt đầu xuất hiện nhiều hơn từ sau lần chạm mặt kỳ lạ ấy, đặc biệt là những giấc mơ về sóng thần. Nhưng thời trẻ, Tatsuki Ryo không ghi chép lại vì bà không nghĩ rằng chúng có ý nghĩa gì. Mãi đến năm 1985, khi mẹ bà tặng một cuốn sổ, bà mới bắt đầu viết lại những giấc mơ của mình, chỉ đơn thuần là bà thích phân tích chúng. Khi đó, bà vẫn chưa nhận ra rằng mình đang ghi chép lại những mảnh ghép của vận mệnh. Vào ngày 27 tháng 8 năm 1989, bà tiếp tục có một giấc mơ kỳ lạ. Trong giấc mơ, bà đứng trước một hang động đầy nước biển,
sóng vỗ mạnh vào vách đá, và bên cạnh bà là một người phụ nữ lạ mặt. Người phụ nữ đang nói gì đó, nhưng tiếng sóng biển ồ ạt đã nhấn chìm giọng nói ấy, khiến Tatsugiri không thể nghe rõ. Giấc mơ này lặp đi, lặp lại nhiều lần, và điều đó đã thôi thúc bà cố gắng giải mã mọi chuyện. Nhưng những gì bà đọc được, hang động có thể đại diện cho thế giới tâm linh, còn người phụ nữ xa lạ ấy có thể là một phần vô thức của bà. Nhưng chỉ một năm sau, tất cả suy đoán đó đều sụp đổ. Một ngày nọ, trong lúc tìm cảm hứng sáng tác, Tatsugiri quyết định đi dạo đến một nơi bà chưa từng đặt chân tới. Nhưng khi đến nơi, bà bàng hoàng nhận ra trước mặt mình chính là hang động trong giấc mơ. Một sự lạnh lẽo kỳ lạ bao trùm lấy bà. Nhưng bà vẫn cố gắng lấy máy ảnh ra chụp lại, nghĩ rằng mình có thể so sánh nó với những hình ảnh trong nhật ký. Tuy nhiên, điều bà không ngờ đến là, vào đúng ngày bà rửa ảnh, tin tức trên bản tin khiến bà rợn tóc gáy. Một xác chết nữ vừa được phát hiện trong chính hang động đó. Đặc điểm và quần áo của thi thể giống hệt người phụ nữ trong giấc mơ của bà. Tatsugiri không thể tin vào mắt mình. Không phải là vô thức, càng không phải là tưởng tượng. Bà đã nhìn thấy tương lai. Nó đã thực sự xảy ra, và đó không phải là lần duy nhất. Tháng 11 năm 1976, một đêm khuya tĩnh lặng, Tatsugiri mơ thấy mình và một người bạn đang chăm chú theo dõi bản tin thời sự. Trên màn hình TV, dòng chữ lạnh lùng hiện lên: Freddie Mercury, giọng ca chính của Queen, qua đời. Bên cạnh là người bạn của bà bật khóc nức nở, gương mặt hoen nhòe đi trong nước mắt. Cảm giác mất mát chân thực đến mức khiến Tatsugiri giật mình tỉnh giấc, tim đập thình thịch. Ngày hôm sau, bà vội kể lại giấc mơ cho nhiều người như một nỗ lực để xua đi điểm gở. Bởi bà từng nghe rằng nếu nói ra một giấc mơ xấu, nó sẽ không trở thành hiện thực. Quả nhiên, năm ấy Freddie Mercury vẫn khỏe mạnh, tỏa sáng trên sân khấu. Thế nhưng, 15 năm sau, vào đúng ngày 24 tháng 11 năm 1991, bản tin truyền hình phát đi một thông báo chấn động. Freddie Mercury qua đời. Tatsugiri lặng người. Cảm giác này bà đã trải qua trước đây. Như thể một phần trong bà đã biết trước điều này sẽ xảy ra. Linh tính thôi thúc bà lật lại nhật ký giấc mơ cũ, và khi nhìn vào ngày tháng, một luồng khí lạnh chạy dọc sống lưng. Ngày bà mơ thấy Freddie qua đời chính là ngày 24 tháng 11, đúng 15 năm trước. Những giấc mơ như vậy cứ tiếp diễn, ngày càng rõ ràng hơn, và chúng không chỉ dừng lại ở những nhân vật nổi tiếng. Bà bắt đầu nhìn vào những cái chết, những thảm họa và trả chính vận mệnh của mình. Ngày 2 tháng 1 năm 1995, Tatsugiri có một giấc mơ khác. Bà thấy mặt đất nứt toác, hai khe nứt lớn kéo dài đến vô tận. Bên trong những vết nứt là bóng tối không đáy, sâu hun hút như muốn nuốt chửng tất cả. Trong giấc mơ, bà thấy một thiên thần. Không sợ hãi, bà nhìn thiên thần và nói: "Hãy đưa tôi đi." Nhưng thiên thần chỉ lắc đầu, giọng nói vang lên như vọng lại từ xa xăm: "Chưa phải lúc, 5 năm nữa ta sẽ đến đón ngươi." Chỉ 15 ngày sau giấc mơ về mặt đất nứt toác vào ngày 17 tháng 1 năm 1995, trận động đất Hanshin kinh hoàng giáng xuống Nhật Bản. Cơn địa chấn 7,3 độ Richter tàn phá thành phố Kobe, hơn 6.000 người thiệt mạng, hàng trăm nghìn ngôi nhà đổ sập. Khi Tatsugiri nhìn thấy hình ảnh trên bản tin, bà chết lặng. Đó chính là khung cảnh trong giấc mơ của bà, chỉ cách đây đúng 15 ngày. Khoảnh khắc đó, bà nhận ra đây không phải là giấc mơ về cái chết của bà, mà là điềm báo về một thảm họa sắp xảy ra. Năm 1999, khi cả thế giới hoang mang trước lời tiên tri của Nostradamus về ngày tận thế tháng 7 năm 1999, Tatsugiri vô tình xem một chương trình truyền hình về vị thánh nhân Ấn Độ Sai Baba. Điều kỳ lạ là bà đã nhìn thấy gương mặt này trong giấc mơ nhiều lần trước đó, nhưng không biết ông là ai. Sự tò mò thôi thúc bà tìm hiểu, và rồi bà phát hiện ra một điều kinh ngạc. Đường chỉ tay trên lòng bàn tay phải của Sai Baba gần như giống hệt đường chỉ tay trên bàn tay trái của bà. Sự trùng hợp này là gì? Một dấu hiệu hay một mắt xích nào đó giữa hai con người, vốn dĩ chẳng hề liên quan. Bà quyết định đến Ấn Độ gặp Sai Baba, và ngay giây phút đối diện với ông, một loạt hình ảnh xa lạ, bất ngờ tràn về như con phố Anh Quốc cổ kính. Những con người trong trang phục thế kỷ 19, những ký ức không thuộc về kiếp này. Và khi bà còn đang sững sờ trước sự kết nối khó lý giải này, Sai Baba chỉ nhìn bà thật lâu rồi khẽ cất lời:
I know. Có lẽ chính những ký ức tiền kiếp đã đánh thức một điều gì đó trong sâu thẳm tiềm thức bởi sau chuyến đi Ấn Độ. Tatsuki Ryo lại có một giấc mơ kinh hoàng. Trong mơ, bà trôi lơ lửng giữa không trung nhìn xuống trái đất từ một góc nhìn xa xăm như thế đang quan sát từ một vệ tinh. Dưới chân bà, mặt biển Thái Bình Dương trải dài vô tận, nhưng có điều gì đó không ổn. Ở vùng nước giữa Nhật Bản và Philippines, những bong bóng nước liên tục nổi lên, xoáy nước cuộn trào như thế một thứ gì đó khổng lồ đang trỗi dậy từ lòng đại dương, xé rách lớp vỏ trái đất. Tháng 7 năm 2025, thời khắc định mệnh của nhân loại hay chỉ là một lời tiên tri bị bỏ quên? Tatsuki Ryo, người phụ nữ bí ẩn từng nhìn thấy trước thảm họa sóng thần 2011, đã tiên đoán về một sự kiện kinh hoàng hơn gấp bội. Một cơn thịnh nộ của thiên nhiên sẽ quét sạch mọi thứ trong tầm mắt. Bà đã mơ thấy nó nhiều lần, như thế có một sức mạnh vô hình đang ép bà phải ghi nhớ. Trong giấc mơ lặp đi lặp lại ấy, bà thấy hai thực thể khổng lồ có hình dạng như rồng xuất hiện trên bầu trời đêm. Chúng bay từ hướng đông sang tây, cuộn mình trong những đám mây đen, như báo hiệu một thảm họa không thể tránh khỏi. Đột nhiên, từ đáy đại dương một tiếng nổ chấn động địa cầu vang lên. Mặt biển nước toác phun trào cột nước khổng lồ, có một trận siêu sóng thần dâng cao như núi lao thẳng về phía Nhật Bản. Bà nhìn thấy những con phố đông đúc, bỗng chốc bị biển nước nuốt chửng, những tòa nhà bị xé toạc khỏi nền móng, những con tàu khổng lồ trôi dạt như lá rụng. Còn con người, họ chỉ còn là những bóng đen nhỏ bé bị cuốn vào vòng xoáy hỗn loạn của đại dương. Nhưng không chỉ có Nhật Bản, bà thấy nước tràn vào bờ biển Philippines, Đài Loan, Hàn Quốc, Trung Quốc, lan rộng sang toàn bộ Thái Bình Dương. Những cơn sóng cao hàng trăm mét quét qua bờ Tây nước Mỹ, nhấn chìm các thành phố dọc bờ biển. Tất cả đều bị nhấn chìm dưới cơn giận dữ vô tận của nước. Cảnh tượng này giống như một trận đại hồng thủy của thời hiện đại. Như thể nhân loại đang bước qua một chu kỳ thanh lọc khắc nghiệt mà không ai có thể thoát khỏi. Nhưng giấc mơ của Tatsuki Ryo không chỉ dừng lại ở thảm họa vật lý. Bà nhìn thấy mình đứng giữa một thế giới hoang tàn sau cơn sóng thần, nơi thời gian dừng lại, nơi không một ai còn hiện diện. Thành phố mà bà từng biết giờ chỉ còn là những tòa nhà mục nát, những con phố phủ đầy bụi thời gian, những cửa hiệu hoang vắng như thế bị bỏ lại từ một thời đại đã lụi tàn. Khi bà bước đi vô định, bà thấy một cây cầu vượt cao chót vót lặng lẽ vươn lên giữa sự hoang tàn. Khi bà đặt chân lên đỉnh cầu, trước mắt bà mở ra một cảnh tượng làm bà rùng mình. Một đại dương vô tận phủ trong làn sương dày đặc không còn dấu vết của sự sống. Tatsuki Ryo nhận ra rằng mình không còn đứng trong thế giới của con người nữa. Trong tâm trí bà vang lên cái tên Hades, vì thần cai quản cõi âm trong thần thoại Hy Lạp. Phải chăng đây không chỉ là một cơn sóng thần hủy diệt, mà còn là một sự kiện đánh dấu sự dịch chuyển của linh hồn? Cây cầu mà bà bước qua liệu có phải là con đường dẫn đến cõi chết, giống như sông Sanju trong tín ngưỡng Nhật Bản hay sông Vong Xuyên trong truyền thuyết phương Đông? Ở đó những linh hồn sẽ phải đối diện với Dasuba, nữ thần già cỗi của địa ngục, nơi quần áo của họ bị tước đi để cân đo tội nghiệt trước khi bước qua ranh giới của sự sống và cái chết. Nhưng điều kỳ lạ nhất là hình ảnh những con tàu xuất hiện giữa màn sương. Ban đầu chỉ có 3 chiếc, nhưng càng nhìn kỹ, bà nhìn thấy hàng chục, thậm chí hàng trăm con tàu lớn lặng lẽ hiện ra. Trên mỗi con tàu là những nhóm người đến từ khắp nơi trên thế giới: Hàn Quốc, Mỹ, Ấn Độ, Pháp. Họ đứng đó im lặng như thế đã chấp nhận số phận. Những con tàu này đang đưa họ đi đâu? Nhiều người tin rằng đây không phải là tàu chở người sống, mà là những con tàu dành cho linh hồn, đưa họ rời khỏi thế giới trần gian. Nếu điều đó là sự thật, thì thảm họa tháng 7 năm 2025 không chỉ đơn thuần là một trận sóng thần, mà là một sự kiện có thể thay đổi trật tự của nhân loại, một cuộc di cư của linh hồn về một thế giới khác. Những lời tiên tri của Tatsuki Ryo không chỉ đơn thuần là một giấc mơ cá nhân, mà chúng dường như còn gắn liền với những dự đoán địa chất học và các tiên tri khác. Nhiều nhà khoa học đã từng nhắc đến Pangea Antima, một siêu lục địa có thể hình thành sau hàng triệu năm. Nhưng nếu một thảm họa địa chất cực lớn xảy ra, liệu quá trình này có thể bị đẩy nhanh chỉ trong vài năm? Thậm chí, liệu có khả năng một thế giới mới sẽ hình thành ngày sau khi thế giới cũ bị nhấn chìm? Thêm vào đó, cuốn sách bị kiểm duyệt của Charles Thomas
một nhà địa chất học từng làm việc cho CIA, cũng từng cảnh báo về một sự kiện đảo cực địa tử có thể gây ra những trận sóng thần cao như núi, động đất khủng khiếp và sự dịch chuyển lục địa. Charles Thomas tuyên bố rằng quá trình này không mất hàng nghìn năm như ta vẫn nghĩ, mà có thể diễn ra chỉ trong một ngày. Và đáng sợ hơn cả, thời điểm mà ông dự đoán về sự kiện này trùng với thời gian từ năm 1970 đến năm 2163, một khung thời gian hoàn toàn trùng khớp với tiên đoán của Tatsuki Ryo về năm 2025. Liệu đây chỉ là sự trùng hợp? Hay tháng 7 năm 2025 thực sự là một điểm mốc quan trọng trong lịch sử nhân loại? Phải chăng chúng ta đang tiến gần đến một sự kiện thanh lọc vĩ đại, nơi những linh hồn được chọn sẽ bước qua cây cầu dẫn đến thế giới mới, còn những kẻ còn lại sẽ bị cuốn trôi cùng những gì cuộc về quá khứ? Nhưng đây không phải là lời tiên tri duy nhất về năm 2025. Năm 2022, một người đàn ông Nhật Bản tên Kimura Akinori, được cư dân mạng gọi là ông Táo, đã kể lại một câu chuyện khiến cả những người hoài nghi nhất cũng phải rợn tóc gáy. Ông nói rằng mình từng bị đưa lên một con tàu vũ trụ, nơi thời gian không còn tồn tại và thực tại trở nên méo mó. Như thế, ông đã bước vào một chiều không gian khác. Trên con tàu ấy, giữa ánh sáng xanh kỳ dị, ông thấy một tấm bia đá khổng lồ, phủ đầy những ký tự xa lạ mà con người chưa từng biết đến. Nhưng điều kỳ lạ nhất không phải là những ký tự, mà là cách chúng hiện lên trong tâm trí ông. Chúng không cần đọc, chúng tự khắc sâu vào trí óc ông như một thứ ngôn ngữ cổ đại mà linh hồn ông đã từng biết đến từ rất lâu trước đây. Và trong những ký tự ấy, một lời tiên tri vang lên không thành tiếng, nhưng rõ ràng hơn bất kỳ âm thanh nào từng tồn tại. Năm 2025, một ngôi sao màu xanh lá sẽ xuất hiện. Khi nó đến gần, mặt đất sẽ rung chuyển, bầu trời sẽ bị xé toạc, nước biển sẽ dâng cao nhấn chìm những thành phố cổ đại, và nhân loại sẽ bước qua một cánh cổng mà không ai có thể quay trở lại. Kimura không nhớ mình đã rời khỏi con tàu bằng cách nào. Ông tỉnh dậy trong chính căn nhà của mình, nhưng ký ức về những gì đã thấy vẫn còn rõ ràng, như thể nó vừa xảy ra một giây trước. Ông giữ bí mật này trong lòng, cho đến khi ông kể lại nó với Takano Shigeo, một nhà sư kiêm chuyên gia UFO nổi tiếng của Nhật Bản. Nhưng điều đáng sợ hơn cả, không phải là lời tiên tri, mà là phản ứng của Takano. Takano không ngạc nhiên, không hề có một chút hoài nghi nào trong ánh mắt ông. Thay vào đó, ông trở nên trầm mặc một cách kỳ lạ. Như thế những gì Kimura vừa nói chỉ là một mảnh ghép trong một bức tranh lớn hơn, một bức tranh mà ông đã nhìn thấy từ lâu. Và rồi Takano nói về người Hopi, một bộ tộc thổ dân châu Mỹ, đã lưu truyền một lời tiên tri cổ đại về sự diệt vong của thế giới này. Theo người Hopi, chúng ta đang sống trong thế giới thứ tư, một nền văn minh cuối cùng trước khi nhân loại bước vào một cuộc thanh lọc vĩ đại. Trước đó, 3 thế giới khác như đã từng tồn tại, nhưng tất cả đều đã bị hủy diệt bởi những sai lầm của con người. Thế giới thứ nhất bị thiêu rụi bởi ngọn lửa trời. Thế giới thứ hai bị vùi lấp dưới lớp băng vĩnh cửu. Thế giới thứ ba bị nhấn chìm bởi một trận đại hồng thủy. Và giờ đây, thế giới thứ tư cũng đang đi đến hồi kết. Người Hopi tin rằng, trước khi thế giới sụp đổ, 9 dấu hiệu sẽ lần lượt xuất hiện như những tín hiệu cuối cùng mà vũ trụ gửi đến nhân loại. Họ đã chờ đợi, đã quan sát, và kinh hoàng nhận ra rằng 8 trong số đó đã trở thành hiện thực. Những kẻ xa lạ với làn da trắng xuất hiện mang theo vũ khí chết chóc. Những bánh xe quay tròn, chứa đầy giọng nói, lăn qua những vùng đất. Những con thú kỳ lạ kéo theo những ngôi nhà dị động. Còn những con rắn khổng lồ bằng sắt thì trườn dài khắp lục địa. Những dòng sông đan lưới trên bầu trời, đại dương chuyển thành màu đen và tràn ngập xác chết. Những cánh rừng bị thiêu rụi và những sinh vật từng làm chủ mặt đất dần biến mất. Một làn sóng hủy diệt khủng khiếp đã xuất hiện, nhấn chìm cả thành phố trong chớp mắt. Nhưng vẫn còn một điềm báo cuối cùng. Một ngôi sao xanh lam sẽ xuất hiện trên bầu trời, tỏa sáng như một tín hiệu cuối cùng, báo hiệu sự chấm dứt của thế giới này. Người Hopi gọi đó là sao xanh Kachina, một điềm báo không thể tránh khỏi. Khi nó đến, nền văn minh sẽ lung lay, những bức tường được con người xây dựng sẽ sụp đổ, và chỉ những ai sẵn sàng mới có thể bước sang một kỷ nguyên mới. Thế nhưng, điều kỳ lạ đã xảy ra. Kimura, một người đã dành cả đời để nghiên cứu những lời tiên tri không thấy một ngôi sao xanh lam.
Thứ mà ông nhìn thấy là một ngôi sao xanh là cây. Nó tỏa sáng giữa bóng tối, không phải màu của bầu trời, cũng không phải màu của sự hủy diệt. Xanh lam hay xanh lá, một sai sót trong cách diễn giải hay là một điềm báo hoàn toàn khác. Nếu ngôi sao xanh lam là dấu chấm hết của thế giới này để mở ra một kỷ nguyên mới, thì ngôi sao xanh là cây đại diện cho điều gì? Một sự tái sinh khác. Một tương lai rẽ nhánh nơi loài người bị đẩy vào một số phận không ai lường trước. Có một cái tên vừa xuất hiện, không phải từ những trang sách tiên tri cổ xưa, cũng không phải những lời sấm truyền bí ẩn, mà từ một đoạn video đang gây chấn động trên Internet. Yasu Kunio, nhà vật lý lượng tử Nhật Bản, một con người của khoa học, nhưng lại đưa ra một tuyên bố khiến nhiều người rùng mình về ngày 5 tháng 7, năm 2025. Trong một bài phỏng vấn được ghi nhận trước đó, Kunio tiết lộ một sự kiện mà ông gọi là điểm khởi đầu. Theo lời ông, vào lúc 4 giờ sáng ngày 5 tháng 7, một vật thể sẽ rơi xuống trái đất. Công chúng sẽ được thông báo rằng đó chỉ là một mảnh vỡ của một tiểu hành tinh, một hiện tượng thiên văn bình thường, không đáng lo ngại. Nhưng Kunio khẳng định sự thật không đơn giản như vậy. Theo ông, vật thể đó không đến từ không gian, một thứ do chính con người tạo ra, một vệ tinh do thám hết hạn sử dụng. Một con mắt nhân tạo trên bầu trời đột ngột rơi xuống như thể có một bàn tay vô hình đã kéo giật nó từ không trung. Điều đáng sợ nhất không nằm ở bản chất của vật thể, mà ở thời điểm nó rơi xuống. 3 giờ sáng ngày 5 tháng 7 theo giờ Việt Nam, chính là buổi chiều ngày 4 tháng 7 theo giờ Mỹ, ngày Quốc khánh Hoa Kỳ. Một ngày mà cả nước Mỹ bùng nổ trong tiếng pháo hoa. Mọi con mắt đều hướng về lễ hội, không ai chú ý đến một điều bất thường có thể đang diễn ra trên bầu trời. Kunio tin rằng đây không phải là một tai nạn, mà là hậu quả của một thỏa thuận bí mật giữa chính phủ Mỹ và Trung Quốc. Một thỏa thuận từng tồn tại, rồi bị phá vỡ khi ông Trump quay trở lại chính trường. Lời nói của Kunio chưa được xác minh, nhưng điều đáng sợ là chúng trùng khớp một cách kỳ lạ với lời tiên tri của Tatsuki Ryo. Trong cuốn sách của mình, bà không chỉ tiên đoán về một thảm họa vào năm 2025, mà còn nhấn mạnh rằng nó không chỉ đến từ thiên nhiên. Bà gọi nó là đại tai nạn, chứ không phải là đại tai hại. Tai hại là thảm họa do thiên nhiên gây ra. Nhưng tai nạn là một chuỗi sự kiện có dấu ấn của con người. Một con cờ domino bị đổ, kích hoạt một chuỗi phản ứng không thể dừng lại. Nếu Tatsuki Ryo thực sự nhìn thấy những cơn sóng thần nhấn chìm Nhật Bản, và nếu Kunio đúng về một vật thể rơi vào đúng thời điểm đó, thì đây là sự trùng hợp, hay là một mắt xích trong một kế hoạch lớn hơn. Tatsuki Ryo từng tiên đoán về trận động đất, sóng thần 311, nhưng chính bà cũng đã lãng quên lời tiên tri của mình, cho đến khi nó trở thành hiện thực. Một ký ức bị bỏ quên, một lời cảnh báo không ai nghe, một số phận tưởng như đã có thể thay đổi nếu người ta kịp nhận ra. Lần này bà không im lặng. Lời tiên tri được thốt ra trước khi quá muộn, như thể bà đang cố giữ một điều gì đó, như thể bà đang thách thức dòng chảy của số phận. Nhưng số phận có thể bị bẻ cong, hay tất cả chỉ là một nỗ lực tuyệt vọng trước điều không thể tránh khỏi. Tiên tri không đến để gieo rắc nỗi sợ, không phải những bản án, mà là những hồi chuông đánh thức, những tâm hồn đã ngủ quên, lay động những trái tim chai sạn giữa vòng quay vô tận của cuộc đời. Tất cả không chỉ là những dự báo về một kết thúc, mà là một câu hỏi lơ lửng giữa trời đất, chờ đợi một lời đáp từ mỗi con người. Nếu ngày mai không còn như hôm nay, bạn sẽ làm gì? Không ai biết chắc chắn điều gì sẽ xảy ra. Không ai có thể kiểm soát vận mệnh của cả thế giới. Nhưng có một thứ chúng ta luôn có thể kiểm soát, đó là chính mình. Khi mọi thứ trở nên hỗn loạn, liệu bạn có đủ bình tĩnh để không hoảng loạn? Khi mọi điều quen thuộc sụp đổ, liệu bạn có đủ vững vàng để không đánh mất bản thân? Chuẩn bị không có nghĩa là chạy trốn, chuẩn bị là đứng vững. Hãy tin vào chính mình, tin rằng bạn có sức mạnh để đối mặt với bất cứ điều gì đang chờ đợi phía trước. Khi những người hoảng loạn, họ dễ dàng đánh mất lý trí. Khi con người mất đi niềm tin vào bản thân, họ sẽ để số phận cuốn đi như một chiếc lá rơi theo dòng nước. Nhưng bạn không phải một chiếc lá. Bạn là một ngọn cây với rễ cắm sâu vào đất, mạnh mẽ trước gió bão. Hãy chuẩn bị không phải để chạy trốn mà để đối diện, không phải để lo sợ mà để mạnh mẽ hơn. Khi những biến cố xảy ra, đừng để bản thân trở thành kẻ bị cuốn trôi theo dòng xoáy hỗn loạn. Hãy là người đứng vững giữa dông bão,
là ánh sáng nhỏ bé nhưng kiên cường giữa màn đêm vô tận. Đừng chỉ tồn tại. Hãy sống, không phải vì sợ hãi ngày mai, mà vì hôm nay đáng để ta sống trọn vẹn. Đừng đợi đến khi mọi thứ đổi thay mới bắt đầu trân trọng những gì mình có. Đừng để đến khi thời gian cạn dần mới hiểu ra điều gì thực sự quan trọng. Nếu thế giới này thực sự đang đổi thay, nếu một kỷ nguyên mới đang đến, thì hãy bước vào đó không phải với sự hoài nghi hay hối tiếc, mà với sự dũng cảm và một trái tim kiên định. Hãy để tương lai nhìn thấy phiên bản rực rỡ nhất của bạn, mạnh mẽ, sáng suốt và không sợ hãi.